Chào mừng các bạn đến với Đời Sống Muôn Màu Channel của bà Tám Cali. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm và xem video của Tám. Ngày hôm nay Tám sẽ trình bày thêm một nhạc phẩm của nhạc sĩ Trần Thiện Thanh và anh Thi. Bài hát mang tựa đề là Qua Biển. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nghe. Vượt bao hải lý chưa
em ơi tầng ngần xin nhớ hoa sông tan trong đại dương. Em ơi tầng ngần xin nhớ hoa sông tan trong đại. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe Tám Hát. Mến chúc các bạn và gia đình hạnh phúc vui vẻ. Xin chào tạm biệt. Bye bye.